tam giải thoát môn, ba cái cánh cửa đi vào giải thoát đó, đi vào sự thảnh thơi. Ở bên này bây giờ giải thoát được dùng danh từ là thảnh thơi. Thảnh thơi là không có bị ràng buộc bởi phiền não, bởi công việc, dầu là công việc chùa. Ba cánh cửa đi vào thảnh thơi là không, vô tướng và vô tác. Hôm nay mình nói sơ lược về cái vô tác. Vô tác tiếng Phạn là apranahita, nó có nghĩa là mình không đặt một cái đối tượng nào trước mặt mình để mình chạy theo cái đối tượng đó cả, thì gọi là vô tác. Trong đời sống của chúng ta, thường chúng ta để một cái ước mong phía trước mặt chúng ta làm đối tượng, và chúng ta chạy theo cái đối tượng của ước mong đó, thì cái đó gọi là đi ngược lại với tinh thần vô tác. Vô tác có nghĩa là ta thấy rằng tất cả những điều kiện của hạnh phúc, những cái gì ta mong ước đều có sẵn bây giờ trong giây phút hiện tại rồi, và vì vậy cho nên ta dừng lại được, ta không có chạy theo đuổi một cái đối tượng nào nữa cả, thì gọi là vô tác. Vô tác hay là vô nguyện thì nó cũng có nghĩa như vậy. Cái người vô tác, cái người mà có được cái vô tác, cái người mà có được cái vô nguyện là người đã bắt đầu có hạnh phúc. Còn nếu chưa có được vô tác, chưa được có vô nguyện, thì những người đó đang còn theo đuổi, đang còn chạy theo một cái đối tượng của ham muốn, và nghĩ rằng nếu không có cái điều kiện đó thì chúng ta không có thực sự hạnh phúc. Chúng ta mỗi người hãy quán chiếu lại xem mình có đang đuổi theo một cái gì hay không. Mình có an trú được trong cái thảnh thơi của vô tác hay không? Hay là mình nghĩ rằng chưa làm xong được cái chùa thì mình chưa được hạnh phúc? Hay là nghĩ rằng chưa thi đậu được cái bằng cấp đó thì chưa có hạnh phúc? Hay là nghĩ rằng chưa có những cái điều kiện này, những cái điều kiện kia thì hạnh phúc không có thể có được? Mình thử xét lại con người của mình, có thử là mình đã dừng lại chưa? Nghĩa là mình đã có sự thảnh thơi của vô tác hay chưa? Mình là người đã dừng lại, hay mình là người đang còn chạy theo đuổi? Nếu còn chạy theo đuổi là chưa có sự thảnh thơi của vô tác. Chúng ta mỗi người đều phải quán chiếu. Ngày hôm nay chúng ta sẽ để 24 giờ đồng hồ để quán chiếu xem chúng ta là người đang còn chạy theo một cái đối tượng, hay là ta là người đã ngừng lại rồi. Một cái người mới thọ giới sa di cũng có thể có hạnh phúc đầy đủ. Chứ đừng có nghĩ rằng khi mà mình được thọ tỳ kheo rồi thì mình mới có hạnh phúc. Một người mới thọ giới tỳ kheo thì nghĩ rằng được thọ giới tỳ kheo đã là hạnh phúc lắm rồi, không cần phải lên chức giáo thọ mới là hạnh phúc. Trong cái nấc thang của xã hội, người ta không bao giờ bằng lòng với những cái gì mình đang có, và người ta luôn luôn nhìn theo, chạy theo một cái đối tượng kế tiếp. Và vì vậy cho nên sự chạy đua không bao giờ dừng nghỉ, và vì vậy người ta không bao giờ có hạnh phúc cả. Cho nên nếu theo Đức Thế Tôn mà thực tập đó, thì được thọ 5 giới cũng có thể tràn đầy hạnh phúc rồi. Đã được thọ 10 giới cũng có thể tràn đầy hạnh phúc rồi. Đừng có chờ đợi, tìm tòi, đuổi theo những cái hành động đó. Nó chứng tỏ rằng chúng ta chưa có được cái sự thảnh thơi thứ ba của tam giải thoát môn, tức là sự thảnh thơi của vô tác. Cái danh từ mà thầy đã tìm được, danh từ mới mà thầy vừa tìm được để mà dịch chữ vô tác là non-expectation. Tại vì trước đó thì chúng ta dịch vô tác là aimlessness, tức là không cần có cái mục đích, không còn có đối tượng để chạy theo. Hay là wishlessness, wish tức là sự ước mong, wishlessness. Nhưng mà sau khi thầy tìm ra được cái chữ no expectation thì mình thấy rằng cái vô tác á, nó có một cái tầm, nó bao trùm
một cái đối tượng hành trì rất là lớn. No expectation là đừng có chờ đợi cái gì hết. Ví dụ mình thương một người và mình làm tất cả những cái điều gì cho người đó cần mình làm cái gì thì mình làm cho người đó, nhưng mà mình làm với tinh thần vô tác, tức là mình không có trông đợi gì cả. Người đó có biết ơn mình hay không biết ơn mình, cái đó không cần. Người đó dễ thương với mình hay không dễ thương với mình, cái đó không quan trọng. Cái quan trọng là mình có dễ thương với người đó không, mình có làm được tất cả những cái gì mình có thể làm cho người đó hay không. Làm xong rồi thì yên tâm, đừng có chờ đợi một cái gì hết. Cái đó gọi là no expectation, là không có trông chờ một sự đáp ứng nào cả, không có trông chờ một cái kết quả nào cả. Chúng ta thường nghe nói rằng là Bồ Tát là những người chỉ chú ý tới cái nhân mà thôi, còn chúng sanh thì không chú ý tới nhân mà tôi chú ý tới quả. Thế nào gọi là chú ý tới nhân? Tức là mình biết rằng có những cái mà mình có thể làm được ngày hôm nay, mà nếu mình làm được cái hôm nay, những cái mà mình có thể làm được ngày hôm nay, thì ngày mai hoa trái nó có thể tới với mình. Và vì vậy cho nên hễ làm được cái gì thì mình làm thôi, mình làm hết sức mình thôi, rồi mình không có chờ đợi. Ngày mai hoa trái có thể tới, nhưng mà hoa trái có thể chưa tới hoặc là không tới. Tại vì sao vậy? Tại vì những cái nhân mà mình đã làm ra rồi có thể là nó chưa đủ, nó cần có một vài nhân khác mà nó nằm ngoài cái tầm tay của mình, những cái điều kiện khác mà nó nằm ngoài tầm tay của mình. Vì vậy cho nên nếu cái kết quả đó nó chưa tới thì mình đừng có buồn, đừng có khổ, trái lại mình phải hoan hỷ. Tại vì những cái gì mình làm được về phần của mình đã làm rồi. Nếu mình không làm thì mình mới hối hận, mình mới tự trách mình. Chứ mình đã làm rồi mình hoàn toàn có thể yên tâm được. Mà nếu cái hoa trái kia nó chưa tới là tại vì nó thiếu 1 hoặc 2 hoặc 3 cái điều kiện nào đó mà nó nằm ngoài cái tầm tay của mình. Vậy thôi. Ví dụ mình tạo dựng một cái tăng thân, mình đem hết tất cả cái tâm lực của mình để mà tạo dựng tăng thân, làm cho tăng thân có hạnh phúc. Nhưng mà trong khi đó thì tăng thân đó nó có những dấu hiệu của sự thiếu hạnh phúc. Mình đòi hỏi người này trong tăng thân, người trong tăng thân phải thế này thế kia, và những người đó không làm được như mình trông cậy thì mình sẽ đau khổ. Và vì vậy cho nên mình biết rằng một khi nào mà mình còn có sự chờ đợi, có sự trông chờ, thì sự đau khổ vẫn được còn. Do đó cho nên non-expectation tức là không chờ đợi đích thực là tinh thần của vô tác, là sự thảnh thơi thứ ba. Khi mà mình nuôi một đứa con, mình là cha mẹ, mình nuôi một đứa con trai hay đứa con gái, mình mong cho nó nên người, mình làm tất cả mọi cái để cho đứa con đó nó thành người, thì cố nhiên là mình có trông đợi nó thế này, nó thế kia. Và vì có trông đợi cho nên mình mới thất vọng, mình mới đau khổ. Còn nếu là cha là mẹ mà mình biết rằng con mình cần cái gì và mình làm hết cho con mình tất cả những điều mình có thể làm, mà nếu nó chưa được như mình mong ước, là tại vì còn thiếu những cái điều kiện, những cái lý do nào đó,
mà nó ngoài tầm tay của mình. Nếu mình tìm cách tìm hiểu để mình bổ túc thì tốt. Còn nếu mình thấy hoàn toàn mình không còn có thể làm gì thêm được nữa thì mình phải kiên tâm chờ đợi. Tại vì cái thời gian, cái không gian, những cái điều kiện chót để đưa lại cái hoa trái đó nó chưa đủ, nó chưa hồi đủ. Và vì vậy cho nên mình không có đau khổ. Khi mà mình có những người đệ tử tu học có hạnh phúc thì cái hạnh phúc của những người đệ tử đó nó nuôi dưỡng mình, nó làm cho mình có thêm hạnh phúc. Nhưng mà đôi khi mình có những cái người, cũng còn có những người đệ tử mà mình đã đầu tư rất nhiều, mình đã lo lắng, mình đã chăm sóc, mình đã thương yêu, mình đã hướng dẫn hết sức, nhưng mà người đệ tử đó vẫn chưa đạt tới cái sự tu học, cái hạnh phúc nhưng mà mình ước muốn, thì mình có thể đau khổ. Mình đau khổ là tại sao? Tại mình còn có sự chờ đợi, mình đòi hỏi, mình chờ đợi. Mình nói rằng tôi làm cái đó, tôi đã làm cái này và tôi phải có quyền đạt tới cái kết quả này và này. Và khi mà cái kết quả đó chưa tới thì mình đau khổ. Đó là tại mình chưa thực tập được cái thảnh thơi thứ ba, gọi là thảnh thơi vô tác. Như vậy. Bên đó sư bà còn nghe không? Sư bà còn nghe thì bên này thầy còn nói. Thế nào trong số 94 đệ tử của sư bà cũng có những cái người đệ tử mà sư bà chưa bằng lòng lắm, phải không? Vậy thì nếu mà những đệ tử đó chưa làm sư bà vui lòng, hạnh phúc thì sư bà đừng có buồn. Thì cái đó gọi là vô tác, non-expectation. Và cái hạnh phúc đó, cái sự thảnh thơi đó, nó sẽ giúp cho những cái vị đệ tử kia. Còn nếu mình đòi hỏi thế này, đòi hỏi thế kia, đưa điều kiện này, đưa điều kiện kia, dùng những cái biện pháp trừng phạt này, dùng những cái biện pháp trừng phạt kia, thì không những cái kết quả nó lâu tới mà đôi khi nó sẽ không có tới. Vì vậy cho nên cánh cửa giải thoát thứ ba, vô tác, non-expectation, là một cái phép thực tập của chúng ta trong đời sống hàng ngày. Ví dụ như là sư anh Nguyễn Hải làm trụ trì ở Sông Thượng, cố nhiên sư anh sẽ trông đợi các sư em mình, nào chúng trưởng, nào tri đường, nào tri xa, nào tri khách phải làm thế này, phải làm thế kia. Và khi mà các vị đó không có được như mình mong muốn thì bữa sáng mình sẽ rầu một ít, bữa trưa mình rầu một ít, bữa tối mình rầu một ít. Và như vậy chỉ có thể làm trụ trì được vài ba năm thì chết luôn. Và vì vậy cho nên mình muốn làm trụ trì cho được lâu dài, mình phải thực tập cái phương pháp gọi là vô tác, non-expectation. Lúc đó trong tâm mình nó nhẹ nhàng, mình thoải mái, mình mới có thể giúp được cho những người kia. Chứ còn mình có ý niệm là người này phải thế này, người kia phải thế kia, mà mình làm trụ trì theo kiểu đó thì mình sẽ chết sớm. Nhưng có lẽ là sư chị Trương Chính ở Xóm Mới cũng vậy, phải thực tập vô tác thì mới sống lâu được. Bây giờ thầy cũng đang thực tập như vậy, và cố nhiên thầy muốn các học trò của thầy cũng nên thực tập như vậy. Đừng có đòi hỏi, đừng có đặt điều kiện, mình chỉ làm hết những gì mình có thể làm được hôm nay mà thôi, và đừng có chờ đợi, thì tự nhiên mình sẽ không đau khổ, mình sẽ tươi mát.